cứng còng luôn. Được rồi, thầy mở cho con nha. Khớp gối cứng ngắc rồi cả nhà. Chưa để coi thành cái to đây. Cay nữa coi, cho nó hết đau thành cái to luôn. Khớp háng vô rồi đó. Rồi gì khớp háng có đau không? Thành cái to còn đau không? Bây giờ thầy bấu vô thành cái to gì này nó còn đau không? Vui không? Bắt tay mèn đét ơi, hết đau thành cái to khớp háng cả nhà, đau thốt dữ lắm nha. Bây giờ thằng này nó cứng nè. Cứng còng nè, đây nè. Trời ơi cứng rồi nè. Giúp khớp háng cho con, khớp gối cho con nha. Cứng khớp háng dữ lắm nha cả nhà. Khớp gối này nó cứng. Làm cái này nó nhẹ nè, nó mới khỏe. Nó co vô được chứ không phải không mà nó cứng nè. Đâu phải co không được đâu, co được mà nó căng cái dây gân. Nó cứng ngắc gì rồi nó lỡ rồi nó săn nó quấn rồi sao câu cá. Dây gân nó quấn. Cái gì đau không? Không. Đau không? Không. Cũng chặn đã đi đến khó khăn lắm. Đúng rồi, cái gì chằng gì gân không ba? Co vô được đó mà nó cứng nè. Chứ không phải nó co nhẹ như người ta đâu, có gì ba đi đâu có được, lực chận mà. Lực chận khó khăn. Bây giờ thầy cho nó bung lắm cái nó vô luôn nha. Lấy cái tay ra đi, lấy ra đây. Gán đè vô chứ sao giờ? Thấy nó cứng không? Gì đau không? Vô. Đau không? Vô. Quay cái nữa nó mới vô. Ông thầy không có bài bản cho nè. Có đau không? Không. Quá im ra. Vô. Vô rồi đó. Trời ơi nhá cái vô luôn, coi vô coi. Trời ơi khớp gối rồi nè. Bây giờ thầy nhúng ra coi nó có đau nha. Rồi gì đau không? Rồi bà coi vô coi ra tự nhiên coi cái này nhẹ không? Nó còn đau khớp gối không? Ủa mừng không? Bắt tay. Con với chồng của bà mừng lắm nha cả nhà.
Thank you.